Hưng Lộc để sơ cứu. Khi đến phòng khám, Thanh gửi xe mô tô ở bãi để xe của phòng khám rồi đưa anh Mậu vào khám. Do không có tiền tiêu xài đang di chuyển. Hiện để cho các anh chị đồng nghiệp của chúng tôi, những người làm báo, chia sẻ được thông tin của Bạc Liêu đến với khu vực. Được rồi. Tối Nhiều mà. tỷ đô la Mỹ trong đợt mở số vào đêm ngày 8 tháng 8 năm ngoái. Các nhà khảo cổ học Trung Quốc vừa công bố phát hiện quan trọng, đó là tàn tích của một con đường cổ hơn 3.000 năm tuổi tại Di Trì Yên thuộc tỉnh Hà Nam. Đây là một trong những phát hiện đáng chú ý trong nghiên cứu về nền văn minh nhà Thương từ năm 1600 đến năm 1046 trước công nguyên. Nhiều di vật văn hóa như là dây cương ngựa bằng đồng, rìu đá cũng đã được tìm thấy trong lớp đất xung quanh. Với niên đại 3.300 năm, đây được xem là di tích đầu tiên ở Trung Quốc được xác nhận qua khai quật khảo cổ học và các văn tự giáp cốt. Quý vị và các bạn vừa nghe bản tin văn hóa xã hội quốc